Hello mọi người, lại là mình Sò đây và chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau ôn lại một chút gọi là kỷ niệm xưa ha. Nếu như mà có bạn nào đã theo dõi kênh của mình từ cái thời mùa dịch đầu tiên thì chắc là các bạn cũng đã quen với lại cái series nhân hóa các cái nhân vật từ trái cây đúng không? Hôm nay chúng ta sẽ dùng lại một cái OC trong cái series này nha. Mỗi lần mà có dịp nhìn lại các cái tranh cũ hoặc là sử dụng lại các cái character cũ thì mình sẽ có dịp để mà mình nhìn lại về cái nét vẽ cũ của mình và thấy được cái sự tiến bộ cũng như là cái quá trình mà mình đã đi đến cái nét vẽ hiện tại nó như thế nào, nó đã thay đổi hoặc là nó đã đi lên hay đi xuống như thế nào. Như các bạn cũng có thể thấy là trong những cái video mà mình xem lại tất cả những cái tranh của năm á, cái đó thì chúng ta sẽ thấy rõ hơn được cái sự thay đổi trong cả một năm đúng không? Nhưng mà mỗi khi mà nhìn lại những cái tranh từ vài năm trước luôn so với bây giờ thì mới thấy được là cái sự thay đổi nó dài và nó nhiều như thế nào. Không chỉ là với cái cách vẽ, cách dựng hình hay là cái cách tô màu của mình thì nó cũng đã thay đổi rất là nhiều trong những cái năm gần đây, và nhất là trong năm nay nữa. Mình cảm thấy là năm nay là cái năm mà mình có nhiều cái sự thay đổi và vẽ tốt hơn, thật sự là rất là nhanh luôn. Có rất là nhiều bạn thích cái phần màu tóc mà mình tô cho nhân vật này cũng như là về cái cách phối màu và cái cách tô. Thì thật ra là cái kiểu tô này nó sẽ khác với lại bình thường mà mình hay tô, bởi vì cái tranh này mình đã tô trước một cái bản digi rồi, cho nên là cái phần tô màu tóc này mình hoàn toàn dựa theo cái digi đó để mà mình tô, cho nên là các bạn sẽ thấy là nó khác với lại bình thường đúng không? Khi mà vẽ trên digi thì các cái màu nó sẽ rất là tươi và sáng hơn so với lại màu nước nhiều. Bởi vì màu nước sau khi khô cái màu nó sẽ có một cái độ trầm xuống nhất định. Ví dụ như là các bạn xài màu Michelo chẳng hạn, nó đã rất là sáng rồi đúng không? Tuy nhiên là so với lại bên digi và so với lại thực tế vào tranh thì nó cũng sẽ không thể nào mà sáng bằng được. Vì vậy cho nên là nếu mà các bạn muốn có cái độ màu nó sáng và nó tươi như vậy thì các bạn có thể sử dụng thêm một số các cái màu có hiệu ứng neon để mà các bạn tô những cái màu hồng nó tươi hơn. Một cái nữa đó chính là màu ở trên nền giấy trắng thì nó sẽ sáng hơn, nhưng mà khi mà một lát các bạn thấy là mình tô cái màu nền vào phía sau video này các bạn sẽ thấy thì cái màu nó sẽ bị dìm xuống khá là nhiều, nó không có được độ tươi như cái lúc mà để giấy trắng nữa, cho nên là sẽ cần phải bù thêm nữa. Vì vậy cho nên là khúc sau thì mình có sử dụng thêm màu marker, vì vậy cho nên là các bạn sẽ thấy cái màu của cái tranh này nó tươi hơn rất là nhiều là như vậy. Vì sao mà mình phải lý giải cho các bạn ở cái chỗ này là bởi vì có nhiều bạn hỏi mình về cách pha màu của cái tranh này, hoặc là những cái màu mà mình đã dùng cho tranh này và cách phối màu của cái phần tóc. Đấy, thì mình phải lý giải cho các bạn là vì sao mà nó lại tươi như vậy. Thứ nhất là mình đang dùng màu Michelo và khi mà sử dụng màu đó thì sẽ dùng các cái màu hồng rất là sáng. Các bạn cứ so cái bảng màu của Michelo xem cái bảng màu nào sáng mà hồng sáng thì cứ dùng màu đó. Bên cạnh đó thì ở đây mình có phối với lại màu đỏ và cũng như là màu nâu đỏ. Các bạn không hiểu tại sao lại dùng màu nâu đỏ đúng không? Để dùng các cái màu trầm và phối thì người ta sẽ thường là sẽ pha đen vào đúng không, hoặc là pha tím vào cho cái màu trầm xuống. Tuy nhiên ở đây mình muốn nó có một chút cái ánh đỏ ở trong đó, vì vậy cho nên thay vì sử dụng các cái màu đó thì mình sẽ phối với lại màu nâu đỏ thì nó sẽ dịu và bên cạnh đó là nó cũng đậm nữa. Còn nếu như mà bạn nào mà đang tìm mấy cái màu hồng sáng sáng tươi á, thì các bạn, một là các bạn có thể sử dụng cái màu neon, màu hồng neon của cái bộ Power Neon.
Thứ hai là các bạn có thể dùng các cái màu hồng của Michelo, và tiếp đó nữa là có một cái màu hồng cũng khá là sáng của Hobie. Một là màu Opera, hai là màu Bright Rose. Thì các bạn có thể tìm các cái tông màu hồng này ha, nó cũng rất là sáng và nó sẽ theo cái kiểu màu này, nhưng mà phải phối sao cho nó đừng có bị sến nha, chứ nếu mà phối cái màu nó bị sến quá thì nó lại cũng sẽ không có đẹp lắm. Tại vì về cơ bản thì cái màu hồng kiểu như thế này thì nó rất là khó dùng các bạn hiếm khi nào mình dùng màu hồng lắm, cho nên là một là sẽ dùng các cái màu hồng pastel, hai là sẽ dùng các cái màu hồng thiên đỏ hoặc là thiên tím như thế này thì nó sẽ dễ dùng hơn, chứ còn những cái màu hồng đó thì nó sẽ rất là sáng, và nếu mà dùng không khéo thì nhìn cái tranh nó sẽ rất là lệch màu kiểu vậy. Các bạn có thể tham khảo những cái bảng màu mà họ phối ở trên Pinterest để mà mình phối màu theo ha. Có rất là nhiều bạn hỏi mình là tìm idea ở đâu, tìm ý tưởng ở đâu. Thì đây, khúc nào mà mình bí ý tưởng quá thì mình lục lại các cái character cũ để mà mình vẽ tiếp thôi. Tái sử dụng, kiểu vẽ lại, chọn các cái tông màu theo những cái tông màu cũ của các character, thì mình sẽ sử dụng đi sử dụng lại. Có thể là vẽ mới lại, có thể là thiết kế thêm chẳng hạn. Để mà nói thì một cái character mà mình design thì nó sẽ không có được cầu kỳ và trau chuốt bằng những cái character trong game hoặc là trong các cái truyện, các cái nhân vật có đặc biệt đâu. Kiểu như là người ta thiết kế để gây ấn tượng mạnh và có điểm nhấn để mà các bạn nhớ và phân biệt được á. Còn những cái character mình thiết kế thì chủ yếu là nó cơ bản thôi. So về cái độ chi tiết và cầu kỳ nó sẽ không có bằng, nhưng mà vẫn có thể sử dụng đi sử dụng lại được, và bên cạnh đó là có thể thiết kế thêm bớt những cái phụ kiện dựa trên nhân vật gốc. Để mà nói thì lựa chọn vẽ fan art nó dễ hơn hay là lựa chọn vẽ OC hoặc là design một cái OC character nó dễ hơn, thì mình nghĩ là làm một OC nó sẽ dễ hơn. Kiểu mình tự nghĩ ra trong đầu và tự phối màu cho nó thì mình cảm thấy là dễ hơn cái việc mà mình sẽ phải ke theo từng chút một của character gốc như là bên fan art các bạn tô màu cũng phải tô theo đúng cái màu của character đó thì nó sẽ rất là khó ke, và bên cạnh đó là vẽ đúng từng chi tiết nữa. Cái này sẽ đúng với lại những cái bạn nào hay làm commission nè, có nghĩa là khi mà các bạn không trong cái fandom đó hoặc là các bạn không phải là cái bias của các bạn thì việc mà các bạn vẽ một cái character nó sẽ khó hơn so với lại việc các bạn vẽ một cái OC. Theo kinh nghiệm cá nhân của mình hồi xưa làm commission thì loại commission mà nhận được nhiều nhất chính là commission vẽ fan art. Vì vậy cho nên là nếu như mà bạn nào mà có ý định làm commission thì ví dụ như các cái sample các bạn thì các bạn nên lựa chọn vẽ những cái character nào đó mà cái fandom nó lớn, và như vậy thì các bạn sẽ dễ tìm được những cái lượng khách hàng ở trong cái fandom đó hơn. Những cái character này thì thường sẽ được design rất là đẹp, vì vậy cho nên khi mà vẽ vào thứ nhất là nó đẹp, thứ hai là phối màu nó cũng đẹp, và thứ ba nữa là mình đỡ mất thời gian để mà mình suy nghĩ, mình phối cảnh, bởi vì nó đã có một cái backstory riêng rồi, và vì vậy cho nên là chỉ việc vẽ và suy nghĩ làm sao để mà kết hợp những cái đó lại với nhau cho đẹp thôi. Nếu mà các bạn làm sample thì có thể suy nghĩ đến cái việc mà làm sample của các cái character game hoặc là character của truyện, nó sẽ dễ làm sample hơn và nó thu hút người xem hơn so với lại các bạn lấy cái sample là OC character của mình. Nhưng mà dĩ nhiên là nếu như mà bạn nào design đẹp và các bạn cảm thấy là cái tranh cá nhân của mình đẹp thì các bạn vẫn có thể lấy ra làm sample nha, miễn sao mà cái tranh nó đẹp và nó thu hút người xem là được. Nhưng mà với những cái bạn nào mà còn đang băn khoăn là nên vẽ tranh gì cho sample của commission thì mình sẽ có một cái gợi ý như vậy cho các bạn để các bạn có thể tham khảo và vẽ tranh sample, tìm cho mình một cái lượng khách hàng tiềm năng hơn. Khi mà nhìn lại cái character này thì đây cũng là một cái character mình vẽ đi vẽ lại khá là nhiều, cùng với lại Blueberry là hai cái character mà mình vẽ đi vẽ lại nhiều nhất trong cái series này luôn. Thì cái character này nó cũng đã vẽ từ hồi năm 2022 rồi các bạn, và bây giờ đó là 2024, 2 năm rồi đó. Cũng có rất là nhiều bạn từ cái thời mùa dịch xem cái series video này của mình vẫn theo dõi mình đến tận bây giờ, và cũng cảm ơn các bạn rất là nhiều. Không chỉ là các bạn vừa mới xem mình mà còn những cái bạn đã theo dõi mình từ rất là lâu nữa. Giống như là mỗi một năm thì sẽ có một cái series video gì đó ha, nhưng mà hôm nay thì mình đầu năm tới giờ mình bận quá nên là không thể nào mà tiếp tục cái series Direct in Your Style được, và có vẻ như cuối năm nay nếu như mà không bận thì mình sẽ quay trở lại.
Tính ra thì mình cũng có rất là nhiều cái series vẽ nha. Bắt đầu với vẽ với một tông màu nè, nhân hóa các nhân vật từ trái cây, rồi kể về các nhân vật mình vẽ. Rồi năm nay thì có Diary in Your Style nhưng mà chưa thành công lắm, tại vì cái series này thì mới có được 4 video thôi, quá là tệ so với các series trước của mình. Quên nhắc đến series Talk with Sò nữa, cũng là một trong những cái series mang đậm tính tiêu cực và nhiều người yêu thích, không hiểu tại sao. Nhưng mà có nhiều bạn phản ánh với mình là cái series đó kiểu như là nó bị buồn quá và nhiều năng lượng tiêu cực quá. Đôi khi là họ muốn mình để một cái cảnh báo, một cái warning là trong video này sẽ có những cái chuyện buồn và tiêu cực. Bữa mình vừa đọc được một cái comment từ cái video đó, kiểu lâu năm rồi tự nhiên cái video đó nó có người xem và người ta bình luận nó kiểu như vậy. Và như mình cũng đã nói đó, cái lý do mà mình không có làm cái series video đó mặc dù có rất là nhiều bạn ủng hộ, đó là bởi vì nó nhiều cái sự tiêu cực ở trong đó. Bản thân mình cũng cảm thấy như vậy, mà chắc là tại vì cái cách mà mình dẫn dắt cái câu chuyện nó bị buồn quá hay sao ta. Cho nên là kiểu các bạn xem xong video đó là các bạn sẽ bị ảnh hưởng tâm trạng đó, cho nên là mình cũng không làm cái series đó nữa, mặc dù là nhiều bạn rất là thích cái đó nha. Có một cái là gần đây là chưa làm lại, đó chính là art vlog nè. Chưa làm lại những cái video đó tại vì gần đây buổi tối ồn ào quá, không quay những cái video chill chill như vậy được, nhưng mà mình sẽ cố gắng dành thời gian để mà quay các cái dạng video như vậy với các bạn ha. Đáng ra video này là art vlog nè, nhưng mà lại quên mất đi, vẽ từ đầu đến cuối luôn rồi. Thôi hôm nào khác thì mình sẽ kiếm một cái chủ đề nào đó để quay art vlog lại với các bạn ha. Cũng rất là nhiều bạn thích cái dạng video đó luôn. Ok, video hôm nay thì cũng đã khá là dài rồi, 12 phút. Mình sẽ kết thúc video ở đây nhé, và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video sau của mình. Bye bye, see ya. It's the key to every door you